Thế thì tiếp theo tôi sẽ giới thiệu với anh chị một cái concept mà bây giờ nó cũng trở nên rất là phổ biến, đó là trung tâm đánh giá. If you are a small company, just learn it and keep it in your mind. Nếu mà mình đang là công ty nhỏ thì mình cứ học thế thôi, mình biết thế thôi, chưa cần phải. If you're a large company, nhưng nếu mình là công ty lớn, like Vinamilk, PVC, FC, Honda, SHB, Thian Long Corporation, most of the people here today are from large company, Vietnam Bank, Ajinomoto, Vina Capital, Masan. For all of you, this is a very important topic to understand. Đấy, nếu mà chúng ta đang làm việc một công ty lớn, ở đây có rất nhiều anh chị, hầu hết anh chị đều đến từ những công ty lớn, đúng không ạ? Vina Capital, rồi là Vietinbank, rồi là PVCFC, vân vân, rất nhiều công ty lớn, thì chúng ta nên học cái phần này. So for a minute, let's move away from 360 degree. And you remember last time we learned about assessment tools. Today, I'm going to give you a complete summary of assessment tools. Bây giờ mình tạm thời gác cái phần 360 độ lại, đúng không ạ? Chúng ta sẽ sang cái phần là trung tâm đánh giá. Basically, we call it when we set up an assessment center. It's not a center, it's not a building. It's just a name, assessment center. Every company can set up assessment center even virtually. You don't need physical presence. Thực ra mình gọi là trung tâm đánh giá, nó là cái tên thôi, chứ không phải là có hẳn một cái tòa nhà gọi là tên cái trung tâm đánh giá, đúng không ạ? Nó gọi tất cả công ty đều cũng có thể thiết lập một cái bộ phận và chúng ta đặt tên nó là một cái trung tâm đánh giá thôi. But you typically in assessment center, you typically take help from some HR consulting companies. You need 2 or 3 external assessors. Like I do a lot of assessment for many companies. You will have to choose some external assessor in Vietnam, and they help you to create an assessment of your top potential people. Để có thể triển khai được trung tâm đánh giá này thì chúng ta có thể tìm kiếm cái sự hỗ trợ từ một cái công ty tư vấn ở bên ngoài, hoặc là chúng ta sẽ có 2 đến 3 cái người đánh giá độc lập ở bên ngoài. Ví dụ như tôi cũng đang là tôi đang là người đánh giá độc lập của rất là nhiều công ty khi mà họ đánh giá tiềm năng phát triển của những nhân sự cấp cao của họ, thì ở đây chúng ta cũng có thể làm như vậy. So there are 8 assessment tools which are typically very common, used globally, almost everywhere. And I want to introduce to you these 8 assessment tools. Có 8 cái công cụ đánh giá mà nó được dùng rất là phổ biến ở trong các công ty ở trên thế giới, và tôi cũng muốn chia sẻ với các anh chị. First is a personality profile. We spoke a lot last time. Đầu tiên là công cụ kiểm tra tính cách, hồ sơ tính cách, thì cái này lần trước chúng ta đã nói khá là nhiều rồi. Second is the mental ability. We spoke last time. Cái thứ hai là công cụ kiểm tra cái khả năng về trí tuệ, tinh thần, thì chúng ta cũng đã nói trong lần trước rồi. And then third, fourth, and fifth are the 3 role plays, which are specially designed in such a way that we will know your skill and competency in 3 ways. Công cụ thứ 3, thứ 4, thứ 5 nó đều là những công cụ role play, tức là công cụ đóng vai, và khi mà chúng ta sử dụng cái công cụ này thì chúng ta sẽ đánh giá được cái năng lực, đánh giá được tiềm năng của cái người đấy ở 3 vai trò khác nhau, theo 3 cách khác nhau. In one role play, if I am assessing you, you are a director or a senior manager. And if I'm assessing you, then these are the 3 role plays that I will play with you. Ví dụ như là anh là giám đốc chẳng hạn, thì tôi sẽ đánh giá anh. Thế thì tôi sẽ có cái phần gọi là đóng 3 vai trò khác nhau đối với anh để đánh giá. In the first role play, you are my boss. And you have received a lot of reports about me. I'm a good guy, but I am weak in managing my teams because I just got promoted as a manager. And now you will have to talk to me and convince me or coach me and create an action plan with me for my own shift from direct management to delegation, allowing people to work more,
looking at the trends of why people are leaving, creating better engagement with people. You have to do this coaching with me. And I'm not going to accept it so easily because I don't believe in that so much. This conversation for 15 minutes gives an idea of your capability of how do you influence people. Đóng vai đầu tiên khoảng diễn ra khoảng 15 phút thì nó sẽ có nghĩa là gì ạ? Lúc đấy anh sẽ đóng vai là sếp của tôi là một người quản lý, tôi đang quản lý, tôi có những nhân viên cấp dưới của tôi. Tuy nhiên cái phong cách quản lý của tôi nó đang thiên về hướng là gì, để chỉ đạo trực tiếp, gọi là cứ nhảy vào làm việc của nhân viên, chỉ đạo trực tiếp. Thế thì bây giờ anh cần phải giúp tôi gì ạ? Dịch chuyển cái phong cách quản lý sang từ cái việc là chỉ dẫn chỉ đạo trực tiếp như vậy sang một cái phong cách quản lý mang tính gì ạ? Trao quyền nhiều hơn, tin tưởng vào nhân viên nhiều hơn. Làm nào để tôi là một người quản lý, tôi sẽ biết cách gắn kết nhân viên của tôi sẽ biết cách trao quyền cho họ để họ hoàn thành công việc. Thế thì trong cái phần đóng vai này, anh sẽ phải là người sếp của tôi và anh sẽ phải đưa ra cho tôi những cái phản hồi, đưa ra cho tôi những cái lời khuyên để mà giúp tôi thực hiện được cái điều đó. In the second role play, I will now be your peer. You are director HR, I am director marketing, and I have got some issue with your HR manager, and I'm bringing it to your notice, and I'm very annoyed, and there is a disagreement. We will see how you manage disagreement. How do you handle conflict? Trong cái phần đóng vai thứ hai thì anh sẽ là người đồng cấp với tôi, tức là gì? Ví dụ tôi là giám đốc nhân sự thì anh sẽ là người giám đốc marketing chẳng hạn, và tôi đang gặp vấn đề với một số người quản lý hay là những nhân viên trong team của anh. Thế thì anh sẽ làm người đồng cấp thì anh sẽ giải quyết cái xung đột đấy như thế nào? In the third role play, I am your boss, and I have now a challenge of future strategy, and maybe acquisition, maybe a new car factory, maybe new product launch, something new, or a new company that I have to set up. And you have to give me inputs on strategic view and also 90 days action plan. Tiếp theo cái phần đóng vai thứ ba thì lúc đấy tôi sẽ là người sếp của anh, và lúc đấy tôi đang có một cái chiến lược gọi là mở rộng kinh doanh, có thể là chiến lược M&A hay chiến lược mở rộng phân khúc khách hàng, mở rộng phân khúc sản phẩm gì đó, tăng thị phần gì đó, và anh sẽ phải là người cung cấp cho tôi những cái thông tin để mà tôi có thể hoàn thiện được cái chiến lược này. These three role plays almost open up your competency very clearly. Thì khi mà họ trải qua ba cái phần role play, phần đóng vai như thế này thì gần như là cái năng lực của họ đã được thể hiện ra, họ có cái năng lực gì thì nó sẽ được thể hiện ra hết qua ba cái phần đóng vai này. The sixth is where I give you a case study with a lot of data, market shares, profitability, and some financial data. And then there are some questions which you have to answer. It's all online. You can answer online, and we will know how do you take decisions. Cái phần công cụ thứ 6 để đánh giá có nghĩa là gì? Tôi cung cấp cho anh một cái case study, nó có đầy đủ dữ liệu, đầy đủ những cái thông tin mà anh cần có, và cái nhiệm vụ của anh sẽ phải là ra một cái quyết định cuối cùng, nó đương nhiên nó tương ứng với cái tình huống case study yêu cầu đưa ra như vậy. Thì cái này anh có thể làm online, anh có thể làm trực tiếp, vân vân. And then there are some online means there are some emails which are sent, and then your replies come, and this gives an idea how you respond to emails. Some emails may have 3 elements to cover and you only covered 2 and you missed out 1. At a senior level, it's a very big mistake. So we check that. But at a junior level, we have different challenge. Tiếp theo có thể sử dụng một công cụ là gì ạ? Công cụ trả lời email, tức là sẽ có những cái email đến với những cái thông tin, với những cái tình huống cụ thể nhất định, và ví dụ nó có 3-4 ý, và xem anh này cái cách mà họ trả lời phản hồi cái email đấy như thế nào. Có những người sẽ bỏ qua một ý chẳng hạn. Thì với những nhân sự cấp cao, giám đốc cấp cao trở lên ấy, thì cái này nó rất là quan trọng. Còn đối với những nhân viên cấp dưới thì thực sự nó cũng không quan trọng lắm. And lastly, we have what is called a competency-based interview, which is very interesting. This is the skill of asking smart questions. Tiếp theo là công cụ cuối cùng, tức là phỏng vấn dựa trên năng lực.
Đây là cái nghệ thuật đặt những câu hỏi thông minh, đặt những câu hỏi đúng. So I'll be asking you, I typically ask 15 questions, and you listen to those 15 questions. It's about 45 minutes interview, and in 45 minutes, most of your experience of competency is very open. It's very clear. Thì trong một cái cuộc phỏng vấn khoảng 45 phút thì tôi sẽ hỏi đúng 15 câu hỏi thôi, và khi mà họ tương tác trả lời tôi 15 câu hỏi như vậy thì gần như là các cái năng lực của họ nó sẽ được thể hiện ra. So now internationally companies have begun to use assessment centers, and this assessment is not for is basically for identifying potential for future, for promotion or bigger roles and development needs. Thì đó, bây giờ các công ty như tôi đã nói họ có xu hướng dùng cái trung tâm đánh giá này, tức là nó sẽ phụ trách toàn bộ những công cụ đánh giá này, và mục đích của nó là sẽ đánh giá những người mà có tiềm năng cao để tìm ra được những người có tiềm năng thực sự cao.